Chào mọi người, hôm nay thì mình Linh Nha My rất vui được trở lại với mọi người với video là Linh nay tư vấn về mảng phụ kiện sơn nước nha, có lăn cọ nhám. Thì hôm nay trong chương trình của Linh á, thì Linh có mời thêm một anh Nghĩa chuyên về thợ sơn, trùm thợ sơn thành phố Thủ Đức luôn, mà ảnh rất là thi công về sơn rất là giỏi, rất là hay về cái lĩnh vực mà thi công. Thì anh Nghĩa có thể chia sẻ về cái mà những cái nhám này tại sao nó có số mà 180, 150 trên đây là nó có ý nghĩa gì anh ha? Ví dụ cái này là nhám này đi, thì nó có số là 180 nè mọi người. Thì lúc Linh bán mà Linh cũng không có rành lắm, thì anh Nghĩa là người thi công nè, thì đây là nhám thông thường mọi người thường hay sử dụng. Đây thì nó có số 180 trên cái tờ giấy nhám. Thì theo Nghĩa này nó có ý nghĩa là gì? Số 180 là sao? Một số 150 là sao? Cái nhám máy này thì 150 này là tại vì do tại là mình ví dụ như mình sử dụng bột tui. Dạ. Rồi mà tốt nhất thì mình ngoài đa năng ha. Ngoài đa năng thì là mình sử dụng cái này để nó phá bề mặt, tại vì khi mình cái loại bột đó mình trét lên lớp kem nó nhiều. Dạ. Cho nên là mình phải phá bằng cái bề mặt này để phá cho nó mịn hay sao? Tức là cái hạt nó số nó càng lớn là 150, 180 thì cái nào nó mịn hơn? Cái 180 nó mịn hơn. 180 là nó sẽ là 240 hoặc là 200 thì nó sẽ mịn. Tức là số càng lớn thì tức là nó sẽ càng mịn. Càng nhỏ thôi. Là cát nó nhỏ hơn đúng không anh? Đúng số rồi. Càng lớn là cát nó càng nhỏ. Nhỏ hơn. Thì nó cần xả mịn là để cho tường mình sơn nó phẳng láng hay sao? Nói chung là ví dụ như là khi bây giờ mình thi công mình chép bột thì bột lúc nào ở mặt ngoài nó sẽ bị cứng. Dạ. Thì ví dụ như bây giờ mình là xài cái nhám to là 150 này trước. Dạ rồi. Để mình xả cho nó mềm rồi cái bề mặt đó, xong rồi mình tháo này ra mình lấy cái nhám nhỏ hơn. Dạ. Là số lớn hơn. Nó sẽ nhỏ nhuyễn hơn thì mình xả lại thì so lại tường nó sẽ mịn hơn. Còn cái này ví dụ như bây giờ còn nhám này là nhám máy dùng cho chuyên để anh máy, còn ví dụ như máy đánh đúng không? Mình xả tay thì mình xài cái số này là 180 này thì nó mịn hơn. Dạ. Để nó giảm cái độ xước của cái tường mà khi cái dấu vết cái nhám nó so ra nó bị xước tường. Dạ rồi. Thì nhám này có 180, 150. Dạ. Thì cái loại 150 thì nó để phá thôi. Dạ. Phá thường. Nó phá. Còn này là xả lại cho nó cái 80 này mình cầm xả cho nó mịn lại. Một thứ hai nó sẽ tránh bị tình trạng là nó bị xước tường. Khi mà bị xước tường thì mình kỹ thì mình nên xài lại cái này cho nó nhuyễn bớt lại 180 để cho nó mịn tường, rồi khi mình lăn lên nó không có bị thấy vết xước nhiều. Dạ. Cái này là nhám, em thấy là nó là có nhám là nhám tờ này, nhám vải, rồi nhám máy. Thì khi nào mình xài nhám tờ, khi nào mình xài nhám vải, và khi nào xài nhám máy anh? Ví dụ như bây giờ khi mình trét vô mình xả. Dạ. Là cái bề mặt trống ở ngoài thì mình xả bằng cái nhám máy này. Dạ. Còn khi mình xả mà nách cạnh này kia nọ ở trong có những cái chỗ nhỏ thì mình nên sử dụng cái nhám máy, nhám cuồng này. Nách cạnh là mình xài cái nhám để mình khi mà muốn xả những cái nách to hay là lớn nhỏ này kia nọ thì mình sử dụng cái này để mình gấp lại. Dạ. Mình xếp lại để cho mình xả cho nó vuông góc, nó ngay cạnh ngay nách này kia nó không bị xấu. Tức là công trình thì mình nên đi tầm 2 cái nhám đó mình ha, một cái nhám gọi là nhám này nhám cuộn ha, nhám tính theo mét dài, và nhám tờ. Nhám tờ là xả phổ thông đúng không anh? Đúng rồi. Còn những nhám nhám cuộn mà tính theo mét dài mình xả nách cạnh này cho nó dễ đúng không? Tại vì cái này mình xếp được, nó dài và mình xếp được. Dạ. Có thể theo kích cỡ được, hoặc là cái này nó có thể gắn vô được cái bằng xả. Gắn vô bằng xả để mình xả để mình lấy được độ phẳng của nó. Dạ. Chứ còn cái nhám này thì không có gắn được bằng xả, này thì chỉ so về mặt để cho nó nhẹ lại để mình xả nó chuẩn bị tí xíu thôi. Nghĩa chia sẻ một cái kiến thức hay á. Còn nếu mà tại với nhám này thì khi mình gấp lại vậy thì nó có cái vết hằn của nó rồi. Dạ. Nó sẽ bị gãy. Dạ. Nó không có theo cái ý muốn mình được. Vẫn được nhưng ngược lại mình chỉ làm được một lần thôi. Dạ. Xong mình phải bỏ, mình phải lấy từ khác. Dạ. Anh Nghĩa thi công trực tiếp. Anh Nghĩa mình là thợ thi công tính ra là mấy chục năm mình Nghĩa ha? Cũng khoảng 18, 19 năm. 18, 19 năm mà cũng muôn đẻ được đứa nuôi gả chồng được rồi đó. Kinh nghiệm là thi công sơn cũng là có mình có mẩy, gọi là có số má ở thành phố Thủ Đức nha mọi người. Cảm ơn Nghĩa chia sẻ về cái kinh nghiệm về cái nhám. Thì em có cái muốn chia sẻ thêm gì cái nhận Nghĩa chia sẻ thêm gì cái lăn cọ nè. Thì lăn thường nó có, em thấy là em bán thì trên thị trường nó có lăn vải và lăn bông.
lấy thêm cho cái lăn vải nữa. Lăn vải. Thì hiện tại là khi nào mà mình xài lăn vải và khi nào lăn bông anh Nghĩa ha? Nghĩa có thể chia sẻ. Ví dụ như bây giờ cái lăn bông này thì là cái loại này là nó chuyên hút sơn nhiều, để cho những cái ví dụ như là mình thi công lớp lót chống kìm đầu tiên thì mình nên lựa chọn cái lô Việt Mỹ Hòa Long này, nó thấm nước được nhiều. Tại vì khi mình xả ra thì cái tường mình lúc nào nó sẽ có bột bụi nằm ở trên tường đó. Xài lăn bông trước. Thì ví dụ như mình lăn lớp lót thì mình nên sử dụng cái cây lăn này, nó sẽ hiệu quả hơn. Tại vì nó sẽ hút nước sơn nhiều hơn. Đây là cái lô vải nha mọi người, để lên vỏ trong kho bên này ra. Nghĩa tư vấn cái lô vải và cái lô lông này. Thì cái lô lông này thì nó cái độ hút nước của nó sẽ nhiều hơn là cái lô vải. Còn nó xài bằng bông đúng không? Đúng rồi. Nó gọi là lông bông, nhưng ngược lại là nó có thể hút nước nhiều hơn, hút cái sơn nhiều hơn. Thì ví dụ như một cây lô này mình nhúng lên lăn được khoảng 2 mét đi, thì cây này mình nhúng lên lăn được khoảng 1 mét thôi. Tại vì cái độ hút này nó nhiều, cho nên là cái công dụng của cái lô lông này là một là mình lăn cái tường là vừa mới xả bột xong thì là hiệu quả hơn. Là thứ nhất là lăn cái độ sơn của mình nó trải ra nhiều hơn. Còn cái này thì cái công dụng của nó là để lô này là lô vải. Lô vải này nó công dụng của nó là để ví dụ cái tường mình đã lăn lót rồi, mình phủ, mình lấy cái cây lăn này mình lăn lên thì độ trải sơn của nó ít hơn và nó mịn hơn và nó không bị vấn đề là bị chảy sơn. Tại vì trong mình sơn á, nhiều lúc mình cấp sơn mà chủ nhà hoặc thầu chưa gọi là họ lấy lăn bông hoặc họ lấy lăn vải thì mình không biết nó là cái sử dụng cái nào phù hợp á. Thì nay là anh Nghĩa nói thì em đã biết cái tác dụng của nó là cái bông là dùng cho mà tường mình chống thấm, mình sơn được, nó hút nước, là hút nước, anh nói là hút nước nhiều. Đúng rồi. Còn mà sau khi mà mình lăn nước hoặc chống thấm sơn, mình lăn sơn tiếp sơn màu á, thì mình nên lấy cái lăn vải mình lăn thì nó sẽ đều màu và nó cái bông hơn, nó mạch. Cái bông của nó mịn hơn. Cái bông mịn hơn. Cái bông này khi mà mình lăn lên cái tường, cái bông sơn của cái loại tức là lô vải thì mình lăn cái sơn phủ nó sẽ mịn hơn, nó sẽ là mịn cái màn sơn mình hơn. Ok rồi, thì ra nay mới hiểu được cái công dụng của lăn bông với lăn vải. Vậy nhờ anh Nghĩa chia sẻ đó, Linh cũng muốn chia sẻ này cho quý khách hàng mọi người biết gì cái tại sao người ta chia lăn bông và lăn vải. Thì nay có kinh nghiệm anh Nghĩa chia sẻ, mình biết cái tác dụng của nó thì mình biết mình sử dụng cho nó tốt, cho nó hiệu quả, cho đẹp công trình mình. Anh Nghĩa chia sẻ thêm giùm em cái lăn cọ nè. Cọ này nó có tác dụng là cái gì mà trên thị trường nó cũng có rất nhiều cọ, mà theo anh là cọ nào là tốt nhất? Như em đang bán cọ Thanh Bình nè, em nghe mọi người nói là cọ này là cọ tốt. Thì cọ này, cái cọ này thì dạng như khi mình lăn ở cái sát gốc hoặc là vô những cái chỉ trò hoặc là những cái nách này kia nào mình không lăn được thì mình lấy cái cọ này để mình quét. Tại vì khi nó sát quá là cái lăn mình nó không thể nào mà lăn tới được. Nếu mà mình lăn sát quá thì nó sẽ bị vết trầy của cái mặt khác. Cây cọ này thì nói chung là thị trường bây giờ có nhiều cọ, nhưng mà thường người ta sẽ sử dụng cái cọ này nhiều hơn. Tại vì cái cọ này nó có thể cọ Thanh Bình anh hả? Nó có thể ngậm nước nhiều hơn là tất cả các loại cọ kia. Nó cũng tùy loại và tùy dòng, nhưng mà đa số bây giờ nó hình thành anh em đội sơn làm thì đa số thì làm cọ này nhiều. Thì nó có cái là khi mình sơn lên nó ít bị rụng lông nhiều hơn những cái loại cọ kia. Cái gì nó cũng có một cái mặt của nó, nhưng ngược lại là đa số thị trường thì bây giờ khách hàng ưa chuộng là anh em ưa chuộng làm là gọi là nhiều hơn. Tại vì thứ nhất nó ngậm nước nhiều, thứ hai nữa là nó ít có bị rụng lông cọ này ra nhiều. Là không rụng lông, không dính lên cái tường của mình. Đúng rồi, mình sơn nó đẹp hơn. Chứ còn nó có thể ngậm sơn được nhiều hơn. Anh Nghĩa thợ sơn, nó chuyên thợ sơn thì người ta có kinh nghiệm về cái trải nghiệm về cái mà thi công trực tiếp á, thì Linh rất vui rồi nè, Nghĩa tới chia sẻ cho em cái kinh nghiệm này. Cảm ơn Nghĩa nay đã chia sẻ với mọi người với em cho em biết thêm nha. Rồi mời anh Nghĩa cà phê. Cảm ơn anh Nghĩa. Nay Linh rất vui vì được anh Nghĩa tới cửa hàng sẵn chia sẻ mình cái kinh nghiệm về chọn lăn cọ nhám. Thì là Linh Yummy Việt Nam rất vui được mọi người xem kênh của Linh và mong được ủng hộ thời gian tới. Thì những kinh nghiệm về sơn
những sàn thi công, sơn thi công mà chống thấm chống ẩm mà mọi người cần thì có thể chia sẻ với Linh. Linh sẽ có những chuyên gia hoặc có những đối tác mà chuyên lĩnh vực đó thì cũng chia sẻ cho mọi người có thêm kinh nghiệm để mình sử dụng sản phẩm cho tốt và phục vụ công trình mình cho hoàn thiện cho đẹp hơn. Xin cảm ơn mọi người đã ủng hộ kênh của Linh nha. Xin chào, hẹn gặp lại. Xin chào mọi người.